mời các bạn xem voi có cái của Sport Titanium 1.5 AT màu đen. Màu đen cũng bị rất đẹp. Là phần đầu xe. Biển pha và biển gầm. Xin nhàn tích hiệu trên gương. Toàn bộ thân xe. Đây là cửa. Nạp chân kính mạ chrome. Mà dạng sau. Đây là phần hông xe. Đuôi xe. Awesome. Eco Sport. Lốp dự phòng. Titanium. Phiên bản Eco Sport thì dưới số Titanium sẽ có chữ Eco Eco Boost và một chiếc bóng đèn xe. Quay cả